Hoover Dam, yeah. Con đập khổng lồ ở miền Tây nước Mỹ. Một con đập vô cùng đẹp, không chê điểm nào. Cao dung dúc. Rồi mình xếp qua bên đó nha. Chị ta chạy tuốt cái cầu cao. Mỹ làm cầu hiện đại của mình. Hoover Dam. Ồ, mát kìa ha. Chỗ này mát chơi á. Nước bên này. No, the waterfall. Waterfall gì? Cái đập. Thấy Hoover Dam nước nó chảy xuống à? Kia, trước kia. Quá là đẹp mọi người ơi, Functional 65. Bà chụp đó. Đổ hàng triệu tấn xi măng. Còn đây là hai cái tháp điều áp. Có nghĩa là tháp này làm là điều áp áp lực của nước đó để chạy máy tu bin phát điện nè. Còn phía bên đây là điều vàng Arjuna. Okay, good night.